công. Cầu treo dân sinh thôn Thác Phước, một công trình có ý nghĩa vô cùng quan trọng, góp phần cải thiện điều kiện đi lại, kết nối giao thương và nâng cao đời sống của bà con. Để tạo không khí vui tươi trước khi giờ làm lễ, ban tổ chức xin trân trọng kính mời quý vị đại biểu thưởng thức tiết mục văn nghệ cồng chiêng chào mừng do đội nghệ nhân thôn Đắc Phước biểu diễn. Tiếng cồng chiêng nhân lên thay cho lời chúc phúc, lời cầu mong mùa màng tươi tốt, bản làng bình an và công trình ngày hôm nay thêm nhiều may mắn. Xin trân trọng kính mời và cho một tràng pháo tay thật nồng nhiệt. Thank you.